Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 124, sau khi Diệp Phàm cùng đồng đội giải cứu thành công đám trẻ nhỏ thì bất ngờ Tiểu Niếp Niếp trên lưng Hắc Hoàng lại rơi vào hôn mê. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Diệp Phàm đã đưa Tiểu Niếp Niếp vào một căn phòng nhỏ và kiểm tra cơ thể cô bé một lượt. Sau đó, anh ấy cũng liền tiến hành chữa trị cho cô bé. Theo bàn tay Diệp Phàm khẽ động, từng luồng ánh sáng vàng lóe lên. Trước ngực Diệp Phàm, một viên linh châu lóe sáng. Chớp mắt, chỉ thấy bàn tay Diệp Phàm đã đưa viên linh châu kia vào cơ thể Tiểu Niếp Niếp. Nhất thời, ngón tay anh ấy chỉ đến đâu, trên thân thể cô bé liền tản ra một luồng khí tức âm hàn đầy quỷ dị. Dần dần, khi luồng khí tức lạnh lẽo ấy biến mất, cơ thể Tiểu Niếp Niếp cũng trở lại vẻ hồng hào vốn có, sinh cơ lại một lần nữa ùa về. Để rồi chẳng bao lâu sau, khi Diệp Phàm dừng lại, cũng là lúc cô bé dần thanh tỉnh lại, nhìn thấy vị ca ca trước mắt, cô bé rất vui mừng. Còn Diệp Phàm dỗ dành và ăn ủi cô bé một lát, anh ấy liền để Tiểu Niếp Niếp đi ngủ, sau đó anh ấy mới đi ra bên ngoài. Vừa thấy Diệp Phàm, mấy anh em đã liền tiến tới hỏi anh ấy về tình hình của Tiểu Niếp Niếp. Đáp lại, Diệp Phàm cũng liền nói với mọi người cô bé đã không sao. Tiếp theo, Diệp Phàm liền nói Hắc Hoàng thi triển trận pháp truyền tống, anh ấy muốn đi tìm thánh nữ của Âm Dương giáo để đối chất. Nghe vậy, Hắc Hoàng cũng liền cào chân của mình xuống mặt đất, một cái trận pháp trong nháy mắt sáng lên. Tích tắc, thân ảnh của mọi người cũng liền biến mất, đến khi từng luồng ánh sáng lóe lên, thân hình 5 người mới dần dần hiện ra. Nhiều quang cảnh xung quanh có chút u ám, tất cả mọi người đứng tụm lại, ánh mắt nhìn ra xa để phòng bị. Để rồi trước mắt sau, chỉ thấy từ trên trời cao, một chiếc kiệu bay tới, sau đó chiếc kiệu đó lơ lửng giữa không trung, kế bên là một vị lão nhân. Ở bên trong, thân ảnh thánh nữ Âm Dương giáo dần hiện ra, đồng thời thanh âm cô ta liền vang lên hướng về phía Diệp Phàm mà khẩu chiến. Cứ thế, một màn võ mồm quyết liệt giữa hai bên liền diễn ra. Tuy nhiên, trước khi trận chiến bắt đầu, không biết vì sao Hắc Hoàng lại tạo ra trận pháp. Chớp mắt, chỉ thấy nó cùng với Đồ Phi và Lý Hắc Thủy đã biến mất, còn lại Diệp Phàm và Bàng Bác, hai người võ mồm vài câu. Sau đó, cả hai chia rau ra mà chiến, cước bộ khẽ động, Diệp Phàm và thánh nữ Âm Dương giáo liền phóng về phía đối thủ. Giữa không trung, từng quyền mạnh mẽ giữa hai người cũng không ngừng đánh ra, chỉ trong nháy mắt, cả hai đã va vào nhau hàng trăm lần. Bên cạnh, Bàng Bác và lão nhân kia cũng bắt đầu giao chiến, trong tay Bàng Bác, cây kiếm kia cũng không ngừng đánh về phía đối thủ. Cứ thế giữa không trung, 4 luồng ánh sáng lóe lên, cuộc chiến là hết sức đã mắt. Sau một hồi, hai bên mới thi triển ra sát chiêu mạnh nhất. Chỉ trong chớp mắt, thân hình thánh nữ Âm Dương giáo đã phóng đi, bao quanh thân thể cô ta là hai con dao long, một đen một trắng vô cùng mạnh mẽ. Đối diện với cô ta, Diệp Phàm lấy ra cây kiếm vàng rực, ngay sau đó, anh ấy liền lao tới liên tiếp đánh vào dao long. Nhất thời, cuộc chiến gay cấn giữa hai người cũng liền bạo phát. Càng đánh, cả hai lại càng trở nên mãnh liệt hơn, cuộc chiến lại càng gay cấn. Chẳng mấy chốc, cả hai cũng liền dừng lại và bắt đầu thi triển thần thông của mình. Nhất thời giữa không trung, dị tượng cũng liền bạo phát. Sau đó, từng luồng ánh sáng lóe lên. Cả hai cùng nhau so kè hết sức quyết liệt, giữa không trung chỉ thấy từng luồng ánh sáng ầm ầm không ngừng bạo phát. Đến khi dị tượng qua đi, cả hai lại một lần nữa cận chiến, chớp mắt chỉ thấy Diệp Phàm đã liền thi triển ra thân hình vạm vỡ. Sau đó, anh ấy như một mũi tên lao về phía đối thủ, mang theo sát ý ngập trời, Diệp Phàm liên tiếp đập về phía thánh nữ Âm Dương giáo. Đồng thời, anh ấy còn phóng ra hai con rồng bay ra xa, đánh vào tên trưởng lão kia hỗ trợ Bàng Bác, khiến tên trưởng lão kia phải toàn lực chống đỡ. Cứ thế vừa giao chiến, hai bên vừa võ mồm, đồng thời bọn họ cũng tung ra những chiêu thức vô cùng mạnh mẽ, khiến nơi đây sôi trào. Chẳng mấy chốc, cuộc chiến cũng dần đến hồi kết, giữa không trung, từng con rồng uốn lượn bao quanh thân thể Diệp Phàm. Phía bên kia, thánh nữ Âm Dương giáo thì phóng ra từng đạo kiếm khí về phía trước, khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm kinh người bạo phát. Nhất thời giữa không trung, lại một lần nữa dị tượng mạnh mẽ nhất được hai người thi triển, từng trận rung động theo đó cũng ầm ầm khuếch tán. Cứ như vậy cả hai tạo ra một cuộc chiến hết sức mãn nhãn, giờ khắc đó, nhìn Diệp Phàm cứ như là ma thần hàng lâm vậy. Để rồi cuối cùng, lấy ra Đả Thần Tiên, cây roi kia liền hóa khổng lồ, theo bàn tay Diệp Phàm nắm lấy, anh ấy liền quất thẳng xuống phía dưới. Đối diện với một đòn kinh người đó, thánh nữ Âm Dương giáo thân hình xoay chuyển, cô ta liền kết ấn, trên đỉnh đầu một quả cầu khổng lồ xuất hiện. Chỉ trong nháy mắt, khi Đả Thần Tiên quất vào quả cầu khổng lồ, một trận rung động bạo phát, quả cầu dần dần tan vỡ rồi cuối cùng nổ tung. Nhất thời, sóng kinh khí lan khắp tòa thành, làm bóng tối như sáng bừng, đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy nữ nhân kia đã bị Diệp Phàm lấy mạng. Cứ thế cuộc chiến kết thúc, thánh nữ Âm Dương giáo tiêu đời. Và liệu rằng tiếp theo, Diệp Phàm sẽ gặp rắc rối gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!